Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy là siêu phẩm Chu Tiên 3D phần 2 đã ấn định lịch phát sóng vào thứ Bảy hàng tuần, bắt đầu từ ngày 30 tháng 3 năm 2024. Trong tuần đầu tiên, phía nhà sản xuất đã tung ra trailer và thông báo sẽ công chiếu liên tiếp 3 tập. Vậy, nội dung những tập này có gì? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Kết thúc phần 1, khép lại sự ra đi đầy thương tâm của Bích Sao thì bối cảnh 10 năm sau đã khác. Sau biến cố, Trương Tiểu Phàm gia nhập Quỷ Vương Tông, hắn lột xác trở thành Quỷ Lệ, phó tông chủ Quỷ Vương Tông. Ngoài ra trong ma giáo, y còn có biệt hiệu là Huyết Công Tử. Tại đây, Quỷ Lệ cùng với 3 nhân vật xuất sắc thuộc lớp trẻ ma giáo là Độc Công Tử Tân Vô Viêm của Vạn Độc Môn và Diệu Công Tử Kim Bình Nhi của Hợp Hoan Phái, xưng là Tam Công Tử. Lúc bấy giờ, Quỷ Vương Tông đã phát triển trở thành thế lực có sức mạnh áp đảo, tiêu diệt và sát nhập tất cả các tổ chức nhỏ lẻ khác trong nội bộ ma giáo. Mà Quỷ Lệ được biết đến bởi thủ đoạn tàn độc, đã trở thành chiến tướng bậc nhất của Quỷ Vương, được ông truyền cho Thiên Thư Đệ Nhị Quyền. Có thể nói, ngoài việc học được công pháp kinh điển của Thánh giáo ra, hiện tại hắn còn tinh thông Thái Cực Quyền Thanh Đạo của Thanh Vân Môn và Đại Phạm Bất Nhã Chân Pháp của Phật gia. Mà để đạt được những thành tựu này, Quỷ Lệ đã tự mình ra tay giúp Quỷ Vương Tông thống nhất Thánh giáo. Bởi sau cuộc chiến tại Thanh Vân Môn, rất nhiều thế lực đã không còn trung thành với Quỷ Vương nữa. Và mở màn cho tên tuổi của Huyết Công Tử vang danh khắp nội giáo, Luyện Huyết Đường chính là cái tên đầu tiên mà Quỷ Lệ lựa chọn làm hòn đá mài đao của mình. Luyện Huyết Đường nằm ở dãy núi sâu bên trong vạn bức cổ quật của Không Tăng Sơn. Khi đặt chân đến đây, Quỷ Lệ không biết đã dùng thiêu hỏa côn trong tay mình hút máu bao nhiêu người. Sau cùng, xông vào sao huyệt Luyện Huyết Đường, hắn thu phục Dã Cẩu đạo nhân làm môn hạ đi theo bên cạnh mình. Cũng trong lúc ấy thì tại Thanh Vân Môn, hiện tại Tiêu Giật Tài chủ trì cùng đám người Lâm Kinh Vũ, Lục Tuyết Kỳ, Tăng Thư Thư và một số đệ tử khác cũng lên đường đi đến Tây Phương Đại Triều Trạch để tìm kiếm tung tích của dị bảo. Ngoài bọn họ ra, còn có người của Thiên Âm Tự và phần Hương Cốc cũng nhăm nhe giành lấy bảo vật này. Chính vì thế, Tây Phương Đại Triều Trạch là nơi các thế lực lớn trong thiên hạ thi nhau đổ về. Lại nói, sau khi khiến Luyện Huyết Đường quy thuận, Quỷ Lệ không biết vô tình hay cố ý chưa trở về mà đi đến sau núi Tiểu Trúc Phong mang Tiểu Huy đi. Sau khi trở về gặp Quỷ Vương Tông, biết tin dị bảo xuất thế, không chỉ người phe chính đạo túm tụm kéo nhau đến, ngay cả các cao thủ của Vạn Độc Môn, Hợp Hoan Phái và Trường Sinh Đường cũng định nhúng tay vào. Bởi vậy, Quỷ Lệ dẫn theo Dã Cẩu đi đến nơi quần hùng tụ tập. Rất nhanh, hai người đã đi đến Đại Vương Thôn, nơi này chỉ cách địa điểm cần đến khoảng 3 ngày đường. Dừng chân tại đó, Quỷ Lệ phát hiện Chu Nhất Tiêm và Tiểu Hoàn năm xưa vẫn đang hành nghề bói toán ở chợ. Lúc bấy giờ, một thiếu niên anh tuấn đi đến trước mặt Tiểu Hoàn lên tiếng: "Xem giúp ta vận thế lần này ra sao?" Tiểu Hoàn nháy mắt, bất chợt cười lên rồi nói: "Vị khách quan, tên ngài bên trong có lửa, bề ngoài thanh tao nhàn nhã mà bên trong ẩn tàng sát cơ. Lần này ủng hộ ngài đi về hướng Tây, ắt sẽ gặp đại lợi." Nghe vậy, gã mỉm cười hài lòng rời đi. Nhìn theo thân ảnh phiêu diêu tiêu sái của Tần Vô Viêm, nếu không hiểu thân thế, e rằng không thể biết đó là một công tử khét tiếng khát máu, một sát tinh của ma giáo. Đợi gã xem xong, Quỷ Lệ cũng đến xem một quẻ. Tiểu Hoàn thấy hắn có chút thất thần, nhưng sau khi lấy lại bình tĩnh cô đáp: "Khách quan rõ ràng, chẳng tin vào quỷ thần, sao lại hỏi ta?" Sau một hồi trầm ngâm, Quỷ Lệ sải bước rời đi, mà không lâu sau đó, Tiểu Hoàn cùng Chu Nhất Tiêm và một nữ tử nữa là Kim Bình Nhi cũng nối gót hắn tiến về phía Tử Trạch. Thế nhưng, tiến vào không xa, Tiểu Hoàn đã bị tập kích bởi một con thủy quái. Rất may, Dã Cẩu và Kim Bình Nhi đã ra tay diệt trừ giúp nàng. Sự việc này cũng thu hút sự chú ý của Quỷ Lệ và Tần Vô Viêm. Sau khi xác định cô nương kia an toàn, hai người cũng chia ra đường ai nấy đi. Mà bên bờ Tử Trạch, phe chính đạo bao gồm Thanh Vân Môn, phần Hương Cốc và Thiên Âm Tự đã tập trung lại một chỗ. Đáng nói là nhìn thấy những tu sĩ này không phòng bị gì, Ngọc Dương Tử dẫn đầu đám người Trường Sinh Đường đã bất ngờ tiến lên muốn diệt trừ bọn họ với âm mưu độc chiếm dị bảo. Đáng tiếc, phe chính đạo đã sớm có chuẩn bị, nhưng chỉ đợi có vậy, bọn họ như hổ lạc giữa bầy dê, cứ thế một cuộc chiến đẫm máu liền diễn ra. Ngọc Dương Tử nắm chặt pháp bảo Âm Dương Kính trên tay, sắc mặt khó coi vô cùng, chỉ thấy đủ loại ánh sáng chớp nhoáng giữa màn đêm, tiếng gào thét thảm thương vang vọng. Ở xa xa, lặng yên trong bóng đêm có mấy thân ảnh ẩn hiện cũng đang chú tâm quan sát hình thế chiến trường, đặc biệt là chăm chăm nhìn Ngọc Dương Tử đang đại phát thần uy. Mà trong lúc ấy, Lục Tuyết Kỳ đứng giữa không trung, cuồng phong lẫm liệt, dung nhan tuyệt thế đã ra tay. Không chỉ có nàng, phe chính đạo còn vô số cao thủ cũng đã động thủ. Ngọc Dương Tử có thần thông tới đâu cũng không thể cầm cự nổi. Âm Dương Kính khí thế dần dần bị chèn ép, hết cách, gã chỉ có thể liều mạng đồng quy vô tận cùng đám người này. Mà đợi lúc hai bên lưỡng bại câu thương, sau một hồi ngựa ông đắc lợi, Quỷ Lệ cùng nhân thủ của Kim Bình Nhi và Tần Vô Viêm cũng quyết định ra tay. Dĩ nhiên, hắn sẽ chạm mặt Lục Tuyết Kỳ và đám người Lâm Kinh Vũ. Liệu rằng Trương Tiểu Phàm ngày ấy sẽ hành xử ra sao? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.